Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Đồng Việt chào đón quý vị và các bạn đến với chương trình Mái ấm gia đình Việt. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Mall thực hiện với phần tài trợ của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ 30 thứ Tư hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Quý vị thân mến, có thể nói mỗi lần mà đến với chương trình chúng ta đều có những cái sự nôn nóng để vào cuộc ngay, để hỗ trợ và chia sẻ những khó khăn với các gia đình tham gia Mái ấm gia đình Việt. Và ngày hôm nay trong tinh thần cũng như thế thưa quý vị. Nhưng tinh thần tôi thì nôn nóng, còn tinh thần của hai người nghệ sĩ chuẩn bị bước ra đây chắc là càng nôn nóng hơn nữa. Đó chính là ai thưa quý vị? Đó chính là Trương Thúy Vinh và Lê Lộc. Mái ấm gia đình, ngày mai con sẽ lớn lên. Chào con. Chào con. Chào chú. Chào đẹp trai. Rồi đứng kế Trương Vinh thấy tôi xấu quá. Lê Lộc thì chắc quý vị không có xa lạ rồi. Bữa nay là con sẽ tham gia chương trình này. Coi như coi chú là một team đi, mình hỗ trợ gia đình cũng được. Dạ. Trương Thúy Vinh cũng vậy, hai bạn sẽ làm sao hỗ trợ cho ba gia đình vượt qua những thử thách của chương trình để có một số vốn, có một số cái điều may mắn vượt lên trong cuộc sống. Dạ vâng ạ. Dạ. Thôi, cảm xúc của Trương Thúy Vinh như thế nào? Em hôm qua là em ở nhà là lo tập sức khỏe để mà vô thì mà tập cũng nhiều quá, 3 tiếng giờ hơi mệt. Ôi trời ơi. Vậy tập chi thời ta ngủ đi, ta lấy sức khỏe sáng nên ta chơi thôi. Nhưng mà giờ không sao anh, giờ em sẽ là hết sức của em. Không, thấy em cũng đồ cũng được á. Dạ. Con đến với chương trình này con thấy như sao Lê Lộc? Lê Lộc xin chào quý vị khán giả. Ngày hôm nay thì mặc dù là trời có mưa lâm râm. Có mưa lâm râm dạ. Nhưng mà Lê Lộc nhìn gương mặt của tất cả mọi người ở đây thì ai cũng đều rất là tươi. Tươi như là hoa vậy đó. Mà hoa mà tươi thì không thể nào thiếu nắng, mưa, đất và gió vân vân. Trời ơi. Các yếu tố rất là quan trọng đối với hoa. Cũng như thế thì tất cả mọi người ai cũng đều mang một sứ mệnh, một vai trò rất quan trọng đến với cuộc sống này. Và Mái ấm gia đình Việt như là một ngôi nhà, một gia đình để chúng ta có thể san sẻ tình yêu thương đó với nhau. Và hy vọng rằng ngày hôm nay Lê Lộc và anh Trương Thúy Vinh sẽ giúp cho những cái hoàn cảnh khó khăn có được cái số vốn và có được cái niềm vui trong chương trình Mái ấm gia đình Việt. Qua đây luôn đi, qua dẫn chương trình luôn để chú chơi cho. Chú này dẫn hay hơn chú, con đứng con dẫn luôn đi để chú chơi cho. Thôi mà chú dẫn hay quá luôn vậy đó. Hả? Hay không? Hay. Thôi con thấy chú luôn đi, con chú chơi luôn cho. Và hy vọng ngày hôm nay với sự ngọt ngào, yêu thương thân thiện đó, các bạn sẽ giúp và hỗ trợ động viên ba gia đình của chúng tôi để vượt qua những thử thách của chương trình. Tất cả đã sẵn sàng? Sẵn sàng. Vỗ tay cho Trương Thúy Vinh và Lê Lộc. Mời quý vị và các bạn, chúng ta sẽ đến với những hình ảnh của gia đình đầu tiên trong ngày hôm nay. Xin mời. Mái ấm gia đình. Con tên là Lý Phi Hải. Con học lớp 9-1, con đang học trường Tân Xuân. Con 14 tuổi. Gia đình con là có 3 con, anh 2 con và con. Mẹ con đã mất vì Covid-19. Hiện tại giờ có 3 cha con nhà, 3 thành viên thôi. Trai lớn mình tên Lý Phi Hùng, sinh năm 2000, nay là được 22 tuổi, đi làm công nhân ở công ty. Còn nhỏ thì Lý Phi Hải, sinh năm 2008, nay cũng 14 tuổi, còn ra đi học lớp 9-1 á. Dịch vừa đi qua vô tình cướp đi vợ mình rồi. Chung chạy xe ba gác này thì lúc được lúc không. Có ngày thì chạy được 1-2 chuyến xe được cũng đủ ăn đủ sống. Nhiều cái lúc này ế quá, từng lễ chạy được bữa 2 bữa. Nói chung là thu nhập cũng bấp bênh lắm, chứ không được như lúc trước nữa. Từ lúc năm dịch bây giờ á, chạy xe thì ế. Thì vừa chạy xong bữa nào không có hàng á, mình bỏ đi bóc ship bóc giá, ai muốn gì nói chung là muốn gì làm lấy hà. Nói chung có tiền vô thì 100-200 ngàn ngày cũng cứ làm thôi. Thì giờ là từ lúc mà vợ anh bị Covid chết á,
Thì giờ một mình thời chạy xe thì cũng nói chung ra bữa có bữa không, nó cũng hơi eo hẹp tí. Từ lúc con sinh ra nhà con chưa có vách tường riêng, nhờ của cô chú hàng xóm mà thôi. Những ngày mưa nhỏ thì không sao, những ngày mưa lớn thì có dột, mà dột kiểu ít ít, mà mưa lớn hơn nữa thì nó sẽ dột nhiều. Lúc trước em không có học nhiều, lớp 8 nó nghỉ rồi. Ba thì cấm cản không cho nghỉ, mà quyết nghỉ là một phải nghỉ. Lúc em sinh gia đình em nghỉ học làm chán học, chứ em không có nói lý do thực sự là gia đình em khó khăn quá nên em phải nghỉ học, nhường sức lại học lại cho em. Đến lúc bây giờ ba mẹ em chưa biết nữa. Khi con nghe tin mẹ con mất á thì con vẫn chưa có tin. Con sợ nhầm hũ cho cốt với của ai á, làm đám mẹ con 1 năm con mới chấp nhận được. Con cứ bị tưởng sợ người ta ghi lộn ấy chứ. Tưởng một ngày nào đó mẹ về. Lúc mà cách ly dưới á, mình không biết mình sống được bao lâu nữa. Mình chỉ giấy dịch nhiều quá, mình dám thôi cho vợ sống thêm thời gian rất là dài, cho vợ nghỉ làm ở nhà đưa con đi học thôi, mà ước nguyện không được như vậy. Ba con đi làm, con ngồi con khóc một mình vì con nhớ mẹ. Không thể nào quên được mẹ, bóng dáng của mẹ. Du dông hậu bà có ở đây ba lại, bây giờ có thôi, ở yên tâm ra đi chưa thoát. Cha ba con tôi cố gắng vượt lên tất cả hết mọi việc, tôi giữ gìn sức khỏe để lo cho con cái đến nơi đến chốn đàng hoàng. Cái gia đình này tôi không bao giờ bỏ bê được, không dẫn tới quỷ đâu bà ơi. Nếu bà nghe được lời tôi nói thì bà cứ siêu thoát lên nha. Tôi sẽ đứng dậy để lo cho con lập gia đình, có vợ có chồng đàng hoàng hết. Để tôi đi đâu tôi đi cũng được. Em thấy hiện tại bây giờ ba em yếu hơn hồi xưa nhiều. Lớn tuổi, 2 triệu sốc mẹ mắc nữa. Giờ còn có mình nên mẹ mắc còn mình nên ba đi không biết ở với ai. Con sức khỏe ba con càng ngày càng yếu. Con sợ ba con một ngày nào đó sẽ đi theo mẹ con. Đã mất mẹ rồi con cũng muốn mất luôn ba. Ngày nào đó con sẽ nuôi ba. Con cảm ơn ba. Đừng bỏ con theo mẹ nha ba. Gia đình trẻ trẻ con khi áo thơ, mái ấm gia đình từng ngày con vẫn nhớ thương. Mái ấm gia đình yêu dấu ơi, ước một giờ ngày ấy quay về, còn ba với mẹ và con hiền vui chung mái nhà. Như Quỳ Linh đã từng nói, trong những cái khó khăn, với những giọt nước mắt đó thì chúng ta trở nên mạnh mẽ hơn. Lúc này thì con mới nhận ra rằng là tại sao xưa con bỏ học sớm, đúng không? Lúc mẹ mất thì chúng ta mới thấy trống vắng, thiếu thốn một cái tình thực cảm trong gia đình đó. Từ lúc mẹ mất tới giờ đó thì rồi con đang học lớp mấy? Dạ con đang học lớp 9. Lớp 9. Dạ. Bây giờ con làm gì giúp ba được rồi? Dạ con nấu cơm quét nhà rửa chén. Nấu cơm quét nhà rửa chén hả? Rồi con đi làm gì thêm? Dạ con đi làm công ty bao bì giấy thùng. Rồi hiện nay anh vẫn chạy xe ba gác anh hả? Em còn chạy xe anh. Cái nhà mình đang ở đó là nhà của mình hồi xưa giờ luôn hả? Nhà xưa giờ. Thấy tôn rồi nó hở hết trơn rồi đúng không? Cái tôn đó mình đi chạy xe với người ta công trình nó dư á, nó cho một miếng gì mình dựng mà hư. Còn tường đồ tường của người ta hết rồi. Lúc cảm nhận của Lê Lộc thế nào khi xem xong đoạn phóng sự về gia đình của anh Thời? Thật sự là mỗi ngày con được sống thì con cảm thấy yêu cuộc sống này hơn. Bởi vì là dù có cho đọc sách hay là con nghe kể lại thì không thể nào tưởng tượng được bằng mắt mình những cái gia đình như vậy. Một cái đoạn kết của gia đình thôi là ba luôn nghĩ cho con và con luôn nghĩ cho ba. Ba thì sẽ hứa là sẽ lo cho con cái tới nơi tới chốn, còn con thì sẽ ăn học để nuôi lại ba mình. Mỗi người đều nghĩ cho nhau. Con thấy là rất là hay, bởi vì là
dù có như thế nào đi chăng nữa thì cái sự mong muốn đem lại sự sống cho mọi người nó cũng rất là lớn, phải không chú? Con mong rằng chú sẽ có nhiều sức khỏe để có thể đồng hành cùng với các con mình, để thấy các con mình trưởng thành hơn. Và con thấy được rằng các em rất là thương chú, và mong rằng gia đình mình sẽ luôn là đùm bọc cho nhau đến cuối đời chú nha. Dạ. Thật sự là em thấy nhói lòng quá. Anh Ninh với ekip thì chắc là cũng gặp nhiều cái trường cảnh, chứng kiến nhiều hơn em. Hôm nay là đây là lần đầu tiên em được chia sẻ từ một gia đình có cái sự mất mát như vậy. Trong tim em nó cứ hơi nhói lên. Mà em đến đây với quan điểm là thôi mình chỉ đem những cái gì mà vui, năng lượng và những cái hạnh phúc mới sẽ đến. Em không muốn tiếp thêm cái năng lượng buồn này nữa. Nhưng mà cái gì nó xảy ra nó vẫn phải là như vậy. Người ta nói rằng khi những giọt nước mắt đàn ông rơi xuống đó, bao giờ cũng làm chúng ta nhói lòng cả. Đàn ông thì ít bao giờ khóc, nhưng khi họ đã khóc rồi thì chắc là khó lắm, chắc là vất vả lắm, chắc là có những nỗi buồn vô tận lắm. Và như chúng ta vừa mới thấy những giọt nước mắt của những người đàn ông đã rơi xuống như vậy. Hy vọng ngày hôm nay chúng ta sẽ cố gắng làm khô đi những giọt nước mắt đó, thay thế giọt nước mắt đó là những nụ cười không ha. Rồi chúng ta vẫn tiếp tục làm công việc của mình thôi. Mong rằng mọi thứ sẽ trôi qua. Nếu như mà hai con thành công, gia đình mình thành đạt á, thì đó là món quà quý giá nơi chính suối. Mẹ của con cũng yên lòng hả con ha? Dạ. Con có mong muốn điều gì cho gia đình của mình nữa không? Dạ có chú. Con mong gia đình hết nợ với có tiền trang trải cuộc sống. Rồi con trai con mong gì cho ba mình nè? Cho con có thêm sức khỏe. Hai đứa con trai nó rất là có hiếu với ba luôn á. Bây giờ thì chúng ta sẽ quên đi tất cả nỗi buồn đó ha. Nuốt nước mắt vào trong, mạnh mẽ lên, cười tươi lên. Tiếp tục bước đi những cái bước tuy rằng nó khó khăn, nhưng mà ở đó sẽ có những người sẽ cùng đồng hành với chúng ta. Đặc biệt là ngày hôm nay sẽ có hai người sĩ sẽ đồng hành với gia đình chúng ta để vượt qua những thử thách của chương trình. Tất cả đã sẵn sàng. Thưa quý vị, chúng ta vừa theo dõi câu chuyện đầu tiên. Còn bây giờ Quyền Linh xin mời quý vị và các bạn chúng ta sẽ đến với hình ảnh của gia đình thứ hai. Chiếc bán còn lại trên cây vườn xuân bán đỏ từng đẹp đối vị. Con tên là Lê Thị Ngọc Trước, con học lớp 7A4, con học trường trung học cơ sở Phan Đăng Lưu. Trong đợt dịch Covid vừa qua, không may ba con mất nên bây giờ con đang sống cùng mẹ ba em ạ. Mẹ ba ăn cơm. Rồi ba về ăn cơm rồi. Mẹ ăn cơm. Rồi con ăn cơm đi. Trước đây chồng mình cũng làm công nhân cũng như KCS kiểm nước uống. Thì anh cũng làm ở bên đó được 13 năm. Rồi xong hai vợ chồng có hai đồng lương công nhân đó thì nuôi con thì nó cũng tạm ổn. Mà bây giờ ảnh mất rồi thì mình thì kiểu như công việc thì nó cũng bấp bênh cho nên cái cuộc sống nó sẽ cũng hơi khó khăn. Sau khi ba con mất thì mẹ con làm nghề bán trái cây. Khi sáng em máy mẹ kêu tụi con dạy với thay đồ chở tụi con đi học, xong mẹ dòng về nhà mẹ mới lấy trái cây đem bán. Tôi cũng mới bán trái cây đây thôi chứ không có lâu, cho nên thành ra là mối của mình không có. Rồi với lại tôi chỉ đẩy đi vòng vòng thì thành ra mình là đẩy bán cho khách vãng lai vậy đó. Cho nên cũng không có được nhiều tiền á, thành ra cũng sống bằng cái tiền trợ cấp thất nghiệp hàng tháng của tôi. Tháng chỉ được có 3 triệu mốt, 80 ngàn thôi. Còn có mấy tháng nữa là cũng hết bắt đầu cái tiền trợ cấp đó rồi. Mình cũng phải cố gắng để buôn trái cây để mình kiếm thêm cái thu nhập đó lo cho tụi nó thôi. Một mình phải nuôi hai con nhỏ, mà lo ăn học tới lớn thì rất là khó khăn rồi. Có một mình à. Còn nội ngoại thì ở xa. Nói chung là tại vì lúc trước cuộc sống của mình nó không có dư dả, nhưng mà vợ chồng thì có đồng vợ đồng chồng đầy đủ thì lo cái cuộc sống thì nó cũng thấy nó cũng vui vẻ, nó đầy đủ hơn. Còn bây giờ giống như có một mình cho nên thành ra khi nhắc tới chuyện thì mình Dung thấy buồn hụt hẫng nhiều cái lắm. Mất ba cho nên
con cũng thấy con thiệt thòi hơn, không có như được như mấy bạn của con ạ. Mỗi lúc đi học con thấy mấy bạn được ba mẹ chở đưa đón, con cũng thấy buồn, thấy cô đơn quá. Cũng muốn được như mấy bạn á, cũng muốn trở lại ngày xưa được ba đưa đi học. Tội nghiệp bé nhỏ lắm, nó hỏi dữ lắm. Nó về nó nhìn từ trong nhà ra trước sau, nó nhìn đủ thứ hết, nó hỏi hoài luôn ba nó đâu, ba đâu rồi mẹ, ba đâu rồi mẹ, hỏi hoài luôn. Mà mỗi lần hỏi là mình không biết nói gì sao luôn. Trước á, lúc mà mình thờ kiểu như còn thờ cái bàn nhỏ xíu dưới á, ngay cái tầm vớ của nó đốt nhang á, là nó lợi nó đốt nhang hoài, nó xá đồ này kia. Nhưng mà giờ bàn thờ cao quá thì nó không có đốt được. Nhưng mà điều lâu lâu đó nó cũng nói một câu vô tư lắm: con nhớ ba quá à. Thì nó lợi nó ôm hai cây cột của bên hai bàn thờ vậy đó. Cũng thấy thương. Cũng học tập thì này chăm chỉ, thì con lớn lên con cố gắng học để mà được một cái nghề nào đó để giúp đỡ mẹ. Mình suy nghĩ như vậy thì thôi, giống như mình cũng gánh luôn cái phần của ba nó. Mình cũng cố gắng thì lo cho cháu thôi. Cái mong muốn của mình giờ nói chung là nó cũng không biết lớn hay không nữa. Nhưng mà chắc nhỏ, chắc không nhỏ, cũng hơi tham, là giống như mình bán trái cây thì giờ mình cũng ao ước là cũng có khách hàng đều ở một mức độ nhất định vậy đó, để mình có thêm cái đồng ra đồng vô để mình lo cho tương lai của hai đứa nhỏ. Con gái, nào mời con vào đây nào. Ồ, qua theo bác Linh luôn hả? Chúng ta vừa theo dõi câu chuyện đầu tiên là những giọt nước mắt của người đàn ông. Bây giờ đến gia đình thứ hai, lại là một ngôi nhà thiếu bóng đàn ông, chỉ có 3 người phụ nữ nương tựa với nhau thôi. Mình ở nhà trọ hả chị Kiều? Dạ, em ở nhà trọ anh. Quê mình đâu vậy? Dạ, quê Bến Tre. Bến Tre hả? Dạ. Hồi xưa giờ mình không có ngôi nhà nào riêng cho mình hết hả? Dạ, chưa mua, làm công nhân ngày 2 vợ chồng mình lương thì cũng vừa đủ nuôi 2 đứa bé thôi thì. Rồi trọ tháng nhiêu tiền? Dạ, lúc trước thì 2 triệu, nhưng mà sau này người ta thấy hoàn cảnh người ta cũng bớt, tháng còn 1,5 triệu anh. Tháng còn 1,5 triệu hả? Trời ơi, khó khăn quá. Sao Lê Lộc? Dạ, chào chị Kiều. Mình có ở gần bà con mình không chị? Hay là chỉ có ba mẹ con mình thôi? Dạ, ở đó thì cũng không có gần, cũng như cũng có mấy dì ở bên mấy quận khác. Trong thời điểm hiện tại là cái điều gì mà chị cảm thấy là khó khăn nhất đối với chị? Công việc của mình thì nó không có ổn định, thì bây giờ mình cũng buôn bán trái cây thôi, cho nên cái đồng ra đồng vô của mình nó cũng không có được ổn định á, thì thành ra cũng hơi khó khăn ở trước mắt hiện tại giờ. Con đang học lớp mấy vậy? Dạ, con học lớp 7. Lớp 7 hả? Mong muốn sau này con sẽ làm gì? Dạ, làm giáo viên. Giáo viên hả? Dạ. Trời đất ơi, thương không? Giáo viên bây giờ là mẹ con đi bán trái cây thì con có về phụ mẹ con không? Dạ, cũng có. Em có bao giờ đi bán chung với mẹ chưa? Dạ chưa, thì con còn đi học Nói chung là nhìn thấy hoàn cảnh của chị thì ai cũng xót xa hết trơn á. Hy vọng sau chương trình này á là chúng ta sẽ có thêm nhiều cái nguồn động lực nữa. Đặc biệt là khán giả xem truyền hình nhớ thấy chị Kiều bán đâu mình mua ủng hộ nha. Bữa nào đâu mấy bữa nào cái mình thấy nguyên cái xe mình mua luôn xe cũng được đó. Bây giờ mình sẵn sàng nha. Ở đây thì có những người đàn ông sẽ phụ trợ cho gia đình của chị nha. Sẵn sàng luôn. Quý vị thân mến, như vậy là chúng ta đã cảm nhận được cái khó khăn của gia đình thứ hai rồi. 3 người phụ nữ trong một gia đình đúng là khó. Còn bây giờ Quỳnh Linh xin mời quý vị chúng ta tiếp tục với gia đình thứ 3 trong mái ấm gia đình Việt. Mái ấm gia
tên là Lâm Hoàng Thông, học lớp 9-11 tại trường Trung học cơ sở Bình Trị Đông. Trong dịch Covid vừa qua, không may ba con mất, giờ con chỉ còn sống với mẹ. Gia đình tôi hiện là có 3 mẹ con. Bé lớn là tên là Lâm Hà Ngọc Linh, hiện đang học lớp 11. Tôi không có điều kiện nuôi bé nên tôi gửi ông bà ngoại lúc 1 tuổi mấy tới giờ. Thì nói chung là giờ thấy mình, số phận mình thấy là nó không được may mắn lắm. Mình cũng phải sống, mình cũng chấp nhận thôi. Nhưng mà với 2 đứa con thì nó quá lớn. Nhà con kinh tế khó khăn nên 10 năm rồi gia đình con chưa được gặp chị hai. Ba con mắc bệnh tai biến 10 năm không thể làm việc nặng được. Mọi việc kiếm tiền gánh vác trên đôi vai mẹ con. Ví dụ mà ông còn sống thì ông còn là cái động lực cho 2 bé. Ông không đi làm được nhưng ông còn coi được 2 đứa con. Trước đó còn ba, cả gia đình đều ăn cơm rất là vui. Nhưng bây giờ chỉ còn con với mẹ. Mỗi lần con nhìn thấy gia đình các bạn có ba có mẹ như thế mình rất buồn. Sáng mẹ con dậy nấu ăn, bắt đầu thay đồ đi làm. Đến 11:30 về ăn cơm và 12:30 mẹ con bắt đầu làm. Tôi hiện đang là công nhân may. Học phí của bé lớn là học 1 năm là hết 10 mấy triệu, là tại bé học trường chuyên. Còn bé nhỏ thì 1 năm là có 5 triệu. Nếu mà mẹ làm công nhân thì chắc chắn là không có đủ. Nhưng mà tại vì chỗ làm ông chủ và chỗ thương nên là cho mượn để lo cho 2 bé trước. Em Lâm Hoàng Thông trong lớp là một học sinh ngoan, chăm ngoan, học giỏi và luôn hòa đồng với bạn bè. Mặc dù là vừa trải qua một cái biến cố nhưng mà hiện tại thì với sự giúp đỡ của gia đình, nhà trường thì em Thông đã cố gắng học tập vượt qua cái nỗi đau mất mát người thân này. Trong cuộc sống thì lắm lúc nó cũng khổ lắm, nó lắm lúc muốn buông xuôi. Nhưng mà nhìn 2 đứa con nó học thì không có học tại đó. Tại cuộc đời mẹ đã khổ lắm rồi, giờ chỉ có cái chữ thì con mới bớt khổ thôi. Sau khi ba mất, con tin rằng con là chỗ dựa cho mẹ sau này. Hiện tại con đang sống trong một căn nhà nhỏ, thường bị nước bắn vào nhà. Nên con mong sau này xây một căn nhà che nắng che mưa cho mẹ. Con cảm ơn mẹ vì mẹ sinh con ra trên đời và nuôi nấng con. Con rất hạnh phúc khi được làm con của mẹ. Chị nha. Rồi chào con trai nha. Chị có 2 người con gái là đang ở dưới quê hả? Con gái là nhiêu tuổi rồi chị? Lớp 11. 11 hả? Bao lâu mình không gặp con gái? 10 năm rồi. Tại sao 10 năm là không gặp con gái? Dạ không có điều kiện. Quê chị là ở đâu? Quê ở ngoài Bắc. Bắc là ở đâu ở chị? Ninh Bình. Ninh Bình hả? Dạ. Bé ở ngoài Bắc với ai hả chị hả? Ở ngoài Bắc với ông bà ngoại. Ông bà ngoại. Dạ. Rồi ông bà có đi làm công việc gì để có thu nhập? Làm đồng. Làm đồng. Ủa 10 năm rồi chưa về quê luôn? Dạ chưa. Ủa cũng gần mà sao? Tại ông xã ông bị tai biến, không có làm được cái gì hết. Thật ra giờ mua vé máy bay thì nó cũng không có bao nhiêu, bay về cái gặp. Xong, mà nó không có điều kiện. Xong chương trình này nhớ bay về quê nha. Dạ. Thăm con nha. Dạ. 10 năm rồi không gặp con hả? Dạ dạ. Còn mỗi lần nhớ con sao chị? Thì chỉ gọi điện. Nó nói sao khi nhớ chị? Thì bé phải chịu thôi chứ. Bé nói thôi vì hoàn cảnh để cho con học xong rồi con vô. Có bao giờ hai mẹ con nói chuyện điện thoại khóc với nhau không?
Rồi giờ cuộc sống cứ dựa vào đồng lương của chị thôi. Dạ. Sao đủ được? Vì có nhiều sự xài nhiều. Rồi mỗi tháng chị phải gửi tiền về cho bé ở dưới hả? Rồi ở trên đây tiền ăn có đủ không mà còn gửi về dưới nữa? Chắc không đủ rồi đó. Rồi cái tháng nào thiếu thì chị mượn hả? Thì chỗ em làm á, ông chủ bà chủ cũng thương thì cho mượn trước. Cứ làm bữa trước mượn bữa sau, rồi đắp đầu này đắp đầu nọ hả? Con trai con học lớp mấy? Dạ thưa chú là lớp 9. Lớp 9 hả? Con học giỏi không? Dạ cũng khá. Cũng khá hả? Con mong muốn sau này học xong làm cái gì? Xây một căn nhà cho mẹ. Xây những nhà cho mẹ. Chú Trương Thế Vinh sao? Cái chia sẻ gì với con trai này không? Thật sự em không biết nói gì luôn. Thấy em chứng kiến những cái hoàn cảnh như vậy em xót xa và em chỉ muốn là động viên cố lên và thông qua chương trình này tiếp sức thêm cho gia đình một chút gì đó. Con trai cố lên nhé. Thôi mong rằng là sau chương trình này chị sẽ được về quê nha. Về quê, hai mẹ con về quê thăm ông bà ngoài đó hả? Ông bà nhiêu tuổi rồi? Dạ cũng 70. 70 rồi hả? Đang làm công việc gì ngoài? Dạ đang làm ruộng. Làm ruộng luôn hả? Rồi về thăm ông bà, thăm con cái đã. Dạ quê ba ở trong này. Ở quê đâu? ba bé ở Tây Ninh. Tây Ninh hả? Dạ. Giờ ai còn Tây Ninh? Mấy bác mấy chú thôi. Rồi có hỗ trợ gì được cho chị không? Thì ví dụ có khó khăn thì mượn mấy bác mấy chú chút đỉnh. Dạ. Rồi thôi bây giờ chúng ta mời cả ba gia đình trở lại sân khấu này đi ạ. Dạ, xin mời chị. Đây là những hoàn cảnh khó khăn, những gia đình vô cùng ngặt nghèo trong cuộc sống. Tôi nghĩ rằng là cả ba gia đình ngày hôm nay phải cố gắng nhiều hơn nữa, nắm tay thật chặt, chia sẻ thật nhiều với nhau để cùng vượt qua trong cuộc sống. Hôm nay không có chuyện là thắng thua ở đây, mà chúng ta cùng nỗ lực để vươn lên trong cuộc sống ha. Thưa quý vị, đó là hoàn cảnh của ba gia đình. Hy vọng rằng Mái Ấm Gia Đình Việt sẽ hỗ trợ và chia sẻ một phần nào khó khăn đó. Và mong rằng sau chương trình thì họ sẽ gặp thật nhiều may mắn cùng với sự góp sức của những người xung quanh của cả ba gia đình ngày hôm nay. Bây giờ thì hai nghệ sĩ chúng tôi sẽ tham gia thử thách đầu tiên để có thể giúp cả ba gia đình vượt qua những khó khăn nào đây. Xin mời quý vị đến với thử thách dành cho Trương Thế Vinh và Lê Lộc. Ngay bây giờ thì hai nghệ sĩ chúng tôi sẽ tham gia thử thách để hỗ trợ gia đình bớt khó khăn. Bởi vì thử thách của ba gia đình cũng khó khăn lắm. Nếu như mà hai nghệ sĩ thắng được trò chơi này thì chúng ta sẽ giảm được khoảng 30% cái độ khó khăn đó. Chúng ta giành được cái quyền ưu tiên. Giảm nhiêu thì mình chưa biết ha. Miễn sao cố gắng thắng thôi. Trong vòng 1 phút 30 giây chúng tôi muốn có 4 trái banh này nằm ở 4 vị trí đã quy định sẵn, có logo đây. Thí dụ như vậy. Không biết làm sao, thảy chọi hay là làm gì đó, bỏ gì đó ha. Miễn sao nó có 4 trái bóng thôi. Nếu kẹt quá mình đi tới sẵn đây mình bỏ vô giày thì cũng không được luôn ha. Hiểu chưa? Rồi cái mức ở đâu anh? Mức ngay đây đó. Có thể lấn lên tí tí đây thôi. Không có gần quá nha. Không được vượt qua đây ha. Rồi chuẩn bị. Bây giờ coi đồng hồ cái đi mà. Nếu mà nó vượt qua 1 phút 30 giây là không được nha. Chuẩn bị coi đồng hồ đi nè. Số mấy? Dạ 5 số 0 à. Rồi một chút. Nếu mà nó tới 2 phút là thua nha. Là gia đình khó khăn vẫn y nguyên khó khăn. Đó, áp lực. Em tập thể dục cho khỏe giờ cho léo chứ. Đó. Này rất là đơn giản nhưng mà cũng rất là khó. Cho thử một cái đó. Ồ, được á anh Vinh ơi. Đó. Nhưng mà được nhưng mà không được. Bởi vì nó đâu vô cái ô kia đâu. Rồi cái ô có Mái Ấm Gia Đình Việt kìa. Rồi sẵn sàng chúng ta cổ vũ cho Lê Lộc và Trương Thế Vinh. 3, 2, 1 bắt đầu. Cố lên. Vô. Trời ơi. Vô trời ơi. Trời ơi. Ráng lên.
Gia đình ra cử thêm 1-2 người ra phụ lụm banh cho nghệ sĩ coi. Vô 1 cái rồi. 1 cái rồi. Chạy ra. Ráng đi, ráng vô. Ráng vô phụ lụm banh vô luôn. Đúng rồi. Đem vô. Đó. 1 cái à. Vô. Trời ơi, mé bên đây nè. Ráng mé bên đây nè. Vô 2 trái rồi. Ơi trời, hay quá. Được 2 trái rồi kìa. Được 2 trái rồi đó. 2 trái rồi. Còn 2 cái nữa. Miễn sao có 4 cái nằm trong. Vô. Có lên Long. Vô. Một cái nữa. Một cái cuối cùng. Cố lên. Ráng lên. Lê Lộc giỏi quá Lộc. Vô. Wow. Trời ơi giỏi vậy. Chúng ta cho tràng pháo tay cho hai nghệ sĩ chúng tôi quý vị. Chưa tới 1 phút 30 giây mà hai người đã hoàn thành được thử thách rồi. Chúc mừng. Bây giờ chúng ta sẽ giành quyền ưu tiên gì đây? Nào, hãy mở quyền ưu tiên ra. Chúng ta sẽ biết gì. Anh mở đi ạ. Đúng rồi. Giảm 200g hạt sen. Có nghĩa là ngày hôm nay gia đình sẽ thử thách làm cái gì đó mà có 400g hạt sen. Dạ. Nhưng mà mình giảm được 200g, tức là giảm 50% độ khó khăn rồi. Ồ, wow. Vậy thì gì vui quá đấy chứ, đúng không? Vâng. Chúng ta đã góp sức giảm đi khó khăn của cả 3 gia đình. Chúc mừng. Còn bây giờ thì cả 3 gia đình chúng ta sẽ tham gia thử thách, đó là lột hạt sen và cân đủ 200g. Thử thách dành cho 3 gia đình bắt đầu. Quý vị thân mến, như vậy là trò chơi thử thách đầu tiên với hai nghệ sĩ đã qua, và hai nghệ sĩ đã vượt qua, đã có một cái quyền ưu tiên dành cho cả 3 gia đình để đến với thử thách lần này. Thử thách dành cho cả 3 gia đình của anh Thời, chị Kiều và gia đình của em Thông như sau. Trong vòng thời gian bao lâu không cần biết, chúng ta làm sao lột cái củ sen này, lấy cái hạt sen ra, lột cái vỏ ra, còn cái ruột thôi, xong để lên cân. Cân đủ 200g. Gia đình nào cân đủ trước, chúng ta đưa tay lên để ban tổ chức bấm đồng hồ dừng lại. Thời gian càng thấp càng tốt, bởi vì sau khi kết thúc chương trình, chúng tôi cộng thời gian các vòng thử thách lại. Gia đình nào có số thời gian thấp nhất, gia đình đó sẽ được bước vào vòng trong để rút logo của Mái Ấm Gia Đình Việt. Mở bản logo thì mọi người xem biết rồi, rất là nhiều giá trị giải thưởng ở trong đó. Thành ra là trò chơi thử thách này rất là quan trọng nha. Mọi người hiểu chưa ạ? Hiểu. Rồi ạ. Rồi, gia đình của anh Thời đã có thêm 2 người hỗ trợ. Gia đình chị Kiều cũng vậy. Và gia đình em Thông thì mẹ em Thông ở ngoài rồi ha. Chỉ có em Thông và người hỗ trợ đây thôi. Tất cả sẵn sàng. Thời gian chưa biết, nhưng mà phải có 200g hạt sen để chúng ta nấu chè. Một chút là tặng cho Trương Thúy Vinh với lại Lê Lộc, mỗi người 200g về nấu chè. Sẵn sàng. Thời gian dành cho cả 3 gia đình bắt đầu. Nhanh lên. Cố gắng lên con. Đây. Làm sao lột càng nhanh càng tốt. Quan trọng nha cả 3 gia đình nha. Bây giờ thì cố lên. Đó. Cố lên nào. Tôi không biết lột như thế nào. Hạt sen này ăn rất là tốt cho quý vị nha. Có thể ăn sống, có thể nấu chè, có thể hấp, có thể nướng, có thể đủ thứ hết trơn. Đó, nhanh lên. Cái này tôi cất đi để hồi ai lụm bỏ vô trong là mệt lắm. Dùng răng em, dùng răng cạp cho nó nhanh. Bình tĩnh nha. Cạp. Rung quá hả? Cái này đừng có rung mà làm nó lâu lắm cô ơi. Bình tĩnh thôi. Nhanh lên. Ủa vậy là lỡ nó đủ cho mình biết. Để lên vậy nè. Dạ. Nhưng bạn nó mấy hột là đủ rồi, 100-200. Nhanh lên, bên đây sắp xong rồi nha mọi người. Ráng. Bên kia sắp xong rồi nha, bên kia sắp xong rồi, em cố gắng nhanh lên. Bên đây trời ơi có 101 à.
Nhanh lên nhanh. Lột lại cái hộp đó sạch, lột lại cái hộp đó sạch. Cố lên, cố lên. Mấy anh trai này lo quá, lo với mẹ anh nhiêu quá. bỏ vô nhiêu là hay nhiêu. Ổng lột một hộp còn mất hết nửa hộp rồi. Lột con mẹ hết nửa hộp rồi. Hộp nữa, lâu hộp đó. Vừa làm vừa. Nhỏ quá. Chút xíu nữa. Cố lên, lên, đủ la lên. Đúng. Xong rồi. Dạ rồi. Xong, một gia đình. Rồi. Xong, gia đình thứ hai. Đúng chưa? Gia đình thứ ba. Làm từ lúc nắng chang mà trời đổ mưa rồi nữa mà chưa xong nữa. Còn 30 gram nữa. Hết rồi. Nhanh. Thời gian càng dài là càng mệt. Thôi. 190. Rồi tôi lo cái đội này quá trời. 4 cái chú này. Nhanh 190. 190 rồi, nhanh lên. Rồi sắp rồi, còn mấy hàng rồi. Ráng chừng mà mấy hộp nữa thôi. 1 hộp nữa, 2 hộp nữa. 4 đứa 4 hộp nữa là xong. Rồi đủ rồi. 5, 4, 3, 2, 1, vô. Thôi lột chi nữa. Nãy giờ ông lột giờ lột. À lột ăn hả? Trời ơi. Nó lột hạt sen mà mồ hôi một kê đổ hết trơn vậy đó. 200 gram. Chúng ta cho tràng pháo tay để chúc mừng cả ba đội. Dù sao thì cả ba gia đình cũng đã hoàn thành được rồi. Chúng tôi đã tính thời gian dành cho ba gia đình. Gia đình đầu tiên là gia đình anh Thời với thời gian là 7 phút 35 giây. Chúc mừng. Gia đình kế tiếp nhích lên chút xíu, làm trễ mấy hộp, tăng lên 2 giây. Gia đình chị Kiều là 7 phút 37 giây. Chúc mừng. Gia đình thứ ba vừa làm vừa lo, 8 phút 38 giây. Mình hơi lố chút, thành ra ở vòng sau nữa nha. Mấy con cố gắng lên nữa nha. Rồi chúng ta cho tràng pháo tay để chúc mừng thời gian dành cho ba đội. Mái ấm gia đình Việt là một trong những chương trình có thể đem rất là nhiều niềm vui đến cho mọi người, đặc biệt là những gia đình đang gặp khó khăn. Và bây giờ là niềm vui của chúng tôi, đó là những người nghệ sĩ tham gia thử thách. Thử thách để chúng ta tiếp tục giành cái quyền ưu tiên cho vòng chơi thứ hai của cả ba gia đình. Vẫn như lần một, nếu ta vượt qua thử thách này, ba gia đình chúng ta sẽ được giảm một nửa thời gian để thử thách gì đó mình chưa biết ha. Đơn giản là Lê Lộc sẽ thổi qua bóng này qua đây. Thổi cái này qua đây. Sau 1 phút 30 giây nếu ta hoàn thành được cái nhiệm vụ đó là chúng ta thắng thôi. Mỗi bên là có 10 cái ly. Chuẩn bị nha. 1 phút 30 giây bắt đầu. Rớt là thổi lại nha. Đó. Trời ơi, chết rồi. Chết rồi. Ông Vinh chết rồi. Ông Vinh là mệt rồi. Đó, hay quá. Đã vượt qua thử thách chỗ đó. Trời ơi. Đâu đâu. Đây nào, ông Vinh mới là mệt nè. Mệt rồi. Vinh là mệt rồi. Đó, đừng có tưởng là sức mạnh là nha. Hết nước rồi. Rất là đông rồi đó. Giờ không. Giờ cố lên. Cố lên. Đó. Trời ơi. Trời ơi, anh chơi gì dơ vậy anh Vinh? Còn Vinh còn trái nữa. Thôi hay à. Nhanh lên. Có cái mỏ đó kìa trời. Trời ơi, chán ông thiệt. Cái mỏ như con vịt vậy đó. Làm lại. Nhanh lên. Sao gì ta? Cái gì vậy ta? Cái gì vậy Vinh? Ráng cái coi nè, gọn cái mỏ lại nè. Thu cái mỏ lại. Đó rồi, khó à. Nè cái này nè. Cái này nè. Thôi mà nè. Nó thổi không mà mặt xanh lè luôn.
Khó anh thấy khó. Em bị dư hơi quá đó. Ông thổi mà con tưởng là ông nuốt một trái banh đó chứ. Anh nổi nhẹ nó không có quá, anh phải cho một phát cho em thổi nhẹ nhàng qua nè. Không có đổ miếng nước nào luôn, anh chơi coi kìa, trời ơi, đổ nước tùm lum hết á. Anh nhẹ nhàng thôi. Có nước có tiền, anh có nước có tiền. Thổi làm như cái sàn nhà tắm luôn á. Thôi, khó quá ha. Giờ rửa mặt luôn rồi. Thấy chưa? Cái chuyện nhẹ nhàng vậy mà cũng khó nữa. Dù sao thì cũng chúc mừng hai em. Chúng ta cũng đã dừng lại 1 phút 29 giây. Cho một tràng pháo tay nào. Rồi bây giờ chúng ta sẽ giành quyền ưu tiên gì đây? Rồi em đây em kéo nha. Thổi dở quá. Giảm 10 quả trứng. Đây, giảm 10 quả trứng là gì? Một hồi cả 3 gia đình sẽ tham gia thử thách là tìm 20 quả trứng trong cái đống rơm này. Trong đây có nhiều quả trứng lắm nhưng mà trong đó chỉ có 10 quả trứng chín thôi. Chúng ta phải tìm ra được 10 quả trứng chín, đem đây mình lột ra, mình ăn hết. Rồi, chúc mừng hai nghệ sĩ và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần thử thách dành cho 3 gia đình. Quý vị thân mến, chúng ta đang đến với lần thử thách hết sức là quan trọng đối với cả 3 gia đình. Bởi với phần thử thách này, gia đình nào chiến thắng, gia đình đó có cơ hội rất lớn để bước vào vòng trong rút logo. Gia đình nào về 3 sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 15 triệu đồng. Gia đình nào về nhì sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 20 triệu đồng. Và gia đình về nhất chúng ta sẽ nhận được những logo của chương trình. Không biết bao nhiêu logo tùy theo thử thách. Thành ra là bây giờ quan trọng lắm. Thử thách này sẽ là một thử thách đơn giản nhưng cũng khó. Vì chúng ta sẽ tìm trong cái đống rơm này 10 quả trứng chín. Trong đống rơm này có rất nhiều quả trứng, trong đó sống chín tùm lum hết trơn á. Mình phải lựa ra sao 10 cái trứng chín. Sau đó mình ăn hết 5 trứng. Rồi chúng ta bấm thời gian lại, càng thấp càng tốt. Trước khi đến với thử thách 3 gia đình thì bây giờ đại diện 3 gia đình, tụi con thi trước thi sau gì chưa biết. Bây giờ mình bóc cái nào mà nhiều lá có quyền chọn thi trước hay thi sau. Ai ít lá nhất là thi đầu tiên nha. Rồi đây 3 cái lá này không biết bao nhiêu rồi. Ai chọn đi, đếm lá đi. Rồi 3 cái cành này. Đây. Đó. Trời ơi, chưa gì thấy thông nó có 2 lá. Nó rút ra có 2 lá. Đây mấy? 3 lá. Đây 5 lá. 4. Mấy? 4 hả? Dạ. Tao nói thêm cho lá không được hả? Nói chứ 4 hay 5 cũng được. Con là nhiều lá nhất. Con muốn thi trước hay thi sau? Hả? Dạ trước. Thi trước luôn hả? Wow. Trời ơi. Rồi thi trước. Còn bây giờ tiếp con nè. Con là 3 lá, con có quyền thi trước hay thi cuối? Dạ, thi cuối. Thi cuối phải không? Rồi vậy là gia đình của Thông sẽ thi ở giữa. Đúng. Tất cả sẵn sàng về vị trí. Như vậy là gia đình anh Thời sẽ là gia đình thi đầu tiên. Chúng ta sẽ tính thời gian. Ngay từ đầu thì hai nghệ sĩ cũng vào luôn. Dạ. Tìm nha. 3 2 1 bắt đầu. Nhẹ nhàng thôi, nhẹ nhàng. Nhẹ nhàng. Thôi trứng chín, chín nè, coi chín không, chín không? Cái này chín này. Em lại đập biết à? Không, nó lắc coi nó chín chưa. Nó nếu mà nó sống là nó nghe rột á. Lại luôn. Không được có sống ở đây nha. Đập vô bỏ tôi. Đủ rồi anh ơi. Ủa? Ê, sống rồi kìa. Sống nữa. Kinh nghiệm lắc nghe nó rột. Mới có 2 trứng chín thôi. Rồi được 4 trứng rồi, lột cho nó sạch vỏ luôn. Sống bỏ riêng rồi đi, cái này sống rồi. 2, 4, 6, 7 rồi, còn 3 trứng nữa.
Thời gian càng lâu mình lại càng căng thẳng, bởi vì cơ hội nó nằm ở vòng chơi này nè. Một trứng cuối cùng. Trời ơi, nó vượt qua vài giây thôi mình đã mệt mỏi rồi đó. Anh hai tìm có rồi. Được chưa? Rồi, đủ chưa? Ăn đi, ăn đi. Có rồi, Đủ rồi đó. Chưa, chừng nào hết đã. Chưa. Đủ 10 trứng chơi đếm coi. Đủ. Ăn rồi, ăn đi. Ăn rồi. Ăn đi Lộc. Dương Thị Vinh ăn đi. Vô, ăn hết rồi đưa tay lên. 3, 2, 1. Rồi, xong. Chúng ta dừng thời gian gia đình đầu tiên hơi lâu. Lâu quá. Đúng ra nãy mình phải chọn chơi cuối. Mình thắng mà cái chọn chơi đầu tiên thì nó chưa có kinh nghiệm, thấy không? Rồi, như vậy thì chúng ta cũng đã vượt qua thử thách. Còn 5 cái trứng còn lại. Thời gian bao nhiêu? Đó là một bí mật chúc mình sẽ bật mí. Còn bây giờ, xin mời gia đình thứ hai. Chúng ta sẽ đến với thử thách của gia đình thứ hai, gia đình của em Thông ha. Mình rút kinh nghiệm. Hồi nãy gia đình kia chơi sao, mình rút kinh nghiệm mình chơi tốt hơn nha. Dạ. Thử thách vẫn như thế, tìm ra 10 quả trứng và ăn 5 quả. Nói chung là chia nhau ăn ha. Chuẩn bị. Vẫn là thời gian. Đây. Khi nào đồng hồ Quyền Linh chạy thì đồng hồ ban tổ chức chạy, và khi Quyền Linh bấm lại đồng hồ ban tổ chức bấm lại. Ha. Mình cố gắng làm sao mà càng ít thời gian càng tốt. Tìm ra được 10 trứng càng sớm càng tốt. Tất cả sẵn sàng. 3, 2, 1, bắt đầu. Đấy, cuộc săn tìm trứng chín thưa quý vị. Đó, kinh nghiệm quay luôn. Nhưng mà quan trọng lột cho nó nhanh hay không hay nào. 1 trứng, 2 trứng, 3 trứng, coi chừng nó bể ra. 3 trứng rồi đúng không? 4, 5, cố lên. 6, trời ơi, 7 trứng rồi, còn 3 trứng nữa. Cố lên nào. Anh lấy được 2, 3 cái rồi. 7 rồi, 7, 8. Còn 2 trứng nữa tìm đi, ở đây sống nhiều quá rồi. Hồi hộp chờ đợi. 9 rồi. Cái trứng cuối cùng mới là nguy hiểm. Một quả cuối cùng nằm ở đâu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 rồi, 9. Còn một quả cuối cùng, lùng đi. Trời ơi sao vậy? Sợ là nếu mà mình chừa lại thành ra kiếm coi sót ở trong quả trứng. Trời ơi, nằm ở đây. Thấy không? Sót không đập ra sai lầm đấy không? Đập ra là chiến thắng rồi. Ăn mà 5 trứng mau lên. Ăn mau lên. Rồi, bấm thời gian. Trời ơi, cũng như không. Đáng lẽ là thắng rồi mà nó nằm ở đây. Đi tìm ở trong kia. Cuối cùng hạnh phúc ở đâu? Hạnh phúc rất gần chúng ta, đừng tìm ở đâu xa cả. Chúc mừng gia đình thứ hai đã hoàn thành nhiệm vụ của mình. Mỗi gia đình đều có một cái khuyết điểm mà gia đình cuối cùng sẽ là gia đình nhận ra. Nhớ nha, kỹ chút xíu, nhanh chút xíu là được. Chuẩn bị. Đây. Quan trọng vẫn là chiếc đồng hồ này quý vị. Số mấy đây? Dạ 000. 000 nha. Sẵn sàng. Và bây giờ sẽ là thử thách của gia đình thứ ba. Bắt đầu. Vô. Tìm nhanh lên nào. Càng nhanh càng tốt. Nhanh lên. Đập đi. Lẹ. Một trứng bỏ vô đây nè con trai. 2 trứng. 3 trứng. 4 trứng. 4 trứng rồi, nhanh lên tìm trứng đi. Trứng đập. Đấy. 4 trứng rồi. 5 trứng. 6 trứng. Trời ơi, còn 4 trứng nữa.
7 trứng. Bơi ra ngoài luôn, bơi ra ngoài luôn. Bể không sao, 8 trứng, còn 2 trứng nữa. Nhanh lên. Nhanh lên. 8 trứng rồi, đập đi con. Coi. 8 rồi. 9 trứng, còn 1 trứng nữa thôi. Nhanh lên. 1 trứng cuối cùng. Tìm đi, lục tung nó lên. 9 trứng rồi. Trứng cuối cùng bao giờ cũng khó cả. 9 trứng, còn 1 trứng cuối cùng. Đây. Đập mau lên. Ê, lộn. Chưa. Có rồi. Nhanh. Ăn đi. 10 trứng đủ. 5 4 3 2 1. Yeah. Trời ơi. Sao Trương Thị Vinh? Dạ. Cảm giác của em sao? Quýu. Em hơi quýu. Lê Lộc thấy nghẹn ngào đúng không? Nhưng mà xin thưa quý vị rằng cái mà lo nhất, cái mà căng thẳng nhất đó là trứng cuối cùng. Trời, lục tung cả cái đống rơm lên để tìm ra trứng cuối cùng. Chúng ta cho tràng pháo tay chúc mừng gia đình thứ 3. Và bây giờ mời cả ba gia đình ta công bố kết quả. May mắn dành cho khán giả từ trường quay có 5 cái ba lô. Dạ. Mời Lê Lộc với lại Vinh sẽ rút cho khán giả. Dạ. Ai cũng có tên luôn. Rồi, Lê Lộc xin được bóc lá phiếu đầu tiên. Họ và tên Bùi Bảo Long. Bùi Bảo Long. Trời ơi, đẹp trai luôn, lên đây luôn. Rồi, người thứ 2 may mắn đó là Nguyễn Văn Tám. Nguyễn Văn Tám. Nguyễn Văn Tám à? Phú Xuân Nhà Bè. Dạ, xin mời chú. Rồi, tiếp tục. Tiếp luôn. Mình dò cái trúng không đây coi. Đưa cái phiếu của con đâu. Lấy phiếu. Và tiếp theo là Nguyễn Thị Nhạn, số 501 đôi vào số điện thoại á. Nguyễn Thị Nhạn. Đem phiếu lên luôn. Rồi cầm phiếu đó nha. Có phiếu không chú? Mình có phiếu, lấy phiếu nha. Dạ. Người may mắn tiếp theo có tên là Trần Thị Sáu, Phú Xuân Nhà Bè. Rồi, cô. Người cuối cùng nè, Võ Thị Em, số đôi điện thoại là 470. Dạ, xin hỏi cho. Đúng số điện thoại. Rồi, đứng đây luôn ha. Lá phiếu may mắn tiếp theo, người có tên Nguyễn Đình Thọ. Ủa? Trời ơi, sao 2 đứa ngồi kế bên. 2 người ngồi kế bên nhau luôn. Rồi, dạ. người cuối cùng nha. Và người cuối cùng đó là Phan Quốc Thắng, 727 đuôi. Phan Quốc Thắng. Rồi, có rồi. Rồi, đúng hết. 707 đuôi. Rồi, mời các bạn trao ba lô nào. Dạ. Ông trao đi Lộc. Dạ. Rồi, con đây là. Rồi, chúng ta sẽ tiếp tục mái ấm gia đình Việt. Xin mời quý vị. Kính thưa quý vị, như vậy là thời gian hồi hộp đã trôi qua. Bây giờ chúng ta bước đến thời gian căng thẳng khi Quyền Linh công bố kết quả này. Đó là kết quả cuối cùng trong ngày hôm nay. Gia đình nào có số thời gian thấp nhất, gia đình đó sẽ được bước vào vòng trong rút những bản logo của mái ấm gia đình Việt. Gia đình về nhì sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 20 triệu đồng. Gia đình về ba sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 15 triệu đồng. Theo thời gian chúng ta đã thực hiện, Quyền Linh xin công bố thời gian của gia đình anh Thời tổng cộng là 11 phút 41 giây. Gia đình anh về ba trong ngày hôm nay nhận được giá trị giải thưởng là 15 triệu đồng. Còn lại gia đình của chị Huyền
là mẹ của Thông cùng với gia đình của chị Kiều. Số thời gian của gia đình chị Huyền, mẹ của Thông, là 11 phút 20 giây. Và gia đình của chị Kiều là 9 phút 34 giây. Chúc mừng. Như vậy là gia đình chị Kiều đã được bước vào vòng trong của Má Ấm Gia Đình Việt. Gia đình về nhì là gia đình của chị Huyền, mẹ của em Thông, nhận được giá trị giải thưởng là 20 triệu đồng. Chúc mừng gia đình chị Kiều. Chị Kiều cảm xúc thế nào? Dạ thì em cũng rất là vui. Em cũng xin nhân đây cảm ơn chương trình đã tạo điều kiện cho gia đình chúng em tham gia cái chương trình này để có một số vốn thì để cho cháu nó học tập. Rồi em cũng có một chút xíu để buôn bán trái cây. Buôn bán trái cây. Anh Thời có chia sẻ gì cảm xúc khi trải qua những thử thách của chương trình? Dạ, cũng cảm ơn chương trình đã dành tạo điều kiện gia đình của nuôi em để đến chương trình này. Em xin cảm ơn chương trình đã tạo điều kiện cho con em có tiền đi học. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với thử thách cuối cùng với gia đình chị Kiều. Hy vọng rằng với thử thách này, gia đình chị Kiều cùng với hai nghệ sĩ sẽ làm sao càng nhanh lại càng tốt. Nếu thời gian càng thấp thì bảng logo càng nhiều. Sẵn sàng chưa? Sẵn Mời quý vị đến với thử thách cuối cùng dành cho gia đình chị Kiều với Mái Ấm Gia Đình Việt. Chúc mừng. Đây là vòng chơi đặc biệt dành cho gia đình của chị Kiều ha. Vòng chơi này thì con gái sẽ vẽ. Con vẽ vào hai chú heo con ở kia. Con có một cái bức tranh về con heo đó, bức tranh đồng hồ đó. Con vẽ 2 vòng và cái đuôi con heo. Mình coi cái hình sao mình vẽ y chang vậy thôi, mà vẽ hai bên luôn. Xem hình cái đi, cảm nhận nha. Chúng ta sẽ vẽ 3 điểm nào. Chúng ta vẽ 2 cái vòng này ở bên thân con heo. Cái đuôi mình tô màu xanh là xong. Đó, cái màu này nó tương ứng với cái màu trên đó nha. Thời gian càng thấp thì càng tốt. Nếu mà xong 1 phút chúng ta được 8 bản logo, 2 phút chúng ta được 6 bản logo, 3 phút chúng ta được 4 bản logo, rồi từ 4 phút trở lên là chúng ta được 2 bản rồi 1 bản, tùy theo thời gian các bạn. Rồi, sẵn sàng. Bây giờ thì con gái đọc đồng hồ chú Huyền Linh. Dạ, không nha. Nhớ thời gian đó, càng nhanh càng tốt. 3, 2, 1, bắt đầu. Nhẹ nhàng thôi. Đổ lên. Từng con. Nhẹ nhàng thôi. Ôm nó nhẹ nhàng vào lòng thôi. Ôi trời. Cái gì vậy? Ôm nó nhẹ nhàng đi Vinh, ôm nó đi. Sợ gì Vinh? Heo con mà ẩm nó. Ủa con kia phút giây luôn rồi kìa. Vẽ đây ra, vẽ cái màu đó. Mới có một màu thôi. Vẽ thêm đi con, vẽ bự lên. Vẽ bự lên nha. Rồi cái vòng tròn một tiếng bên ngoài. Xíu nữa. Vòng tròn một tiếng bên ngoài. Vòng cho nó bự lên Lê Lộc. Em cứ viền cái một tiếng luôn đó. Rồi ok. Nó phê nằm im ru luôn rồi. Mới có 1 vòng thôi. Cố gắng xích ra con gái. Nhờ ai vô cột cái dây bên con kia giùm cái được không? Kệ nó, không cần cột đâu. Gì vậy? Nhẹ nhàng thôi. Bạn này bạn thân. Cùng tuổi ha. Qua đây. Nó cười kìa. Thấy cười Vinh. Nó táp anh ơi. Làm gì đâu mà sợ với Vinh, nó cười thấy chưa? Cho em vẽ mặt bên kia với. Rồi. Nhớ vào đi. Cố lên. Nhanh càng tốt. Đã cái rơm rồi. Hơi bị lâu rồi. Vẽ đậm lên. Rồi ok. Nó nằm im ru luôn rồi, nó khoái. Cái gì đây? Gì vậy Vinh? Ê, con kia nó in hình cho con này luôn rồi. Con kia nó tự in hình cho con này luôn rồi.
Vô đi Vinh. Gì vậy? Trời ơi. Đá Vinh hả? Gì vậy Vinh? Gì vậy Vinh? Trời ơi. Vẽ đậm lên. Nhẹ nhàng thôi, trời ơi tội nghiệp con heo. Nhẹ nhàng thôi Vinh. Nhanh hai cái bụng, hai cái bụng. Cái vòng bự lên. Trời ơi dài quá rồi. Tô cái đuôi nha em, tô cái đuôi nha. Cố lên. Cứ làm vòng tròn, cứ làm vòng tròn đi, cứ làm vòng tròn. Vòng tròn cho nó tròn vô. Bên đây nè. Làm màu xanh cho nó tròn. Tròn móc lên kìa. Rồi. Rồi. Ok. Cái đuôi chưa? Rồi. Buông nó ra coi. Rồi bấm thời gian lại. Trời ơi cái gì không mà dí con heo dữ vậy Vinh? Heo lần đầu tiên trong đời bắt heo anh. Hèn chi nó sợ con heo dễ sợ luôn vậy đó. Em sợ nó đau em. Rồi chúng ta đã kết thúc thử thách ngày hôm nay. Bây giờ mình công bố kết quả thôi quý vị. Vỗ tay thật lớn nào. Rồi mọi thứ sẽ trôi qua. Ánh sáng lại đến. Niềm vui lại đến. Đó là những gì mà Linh nghĩ rằng là điều tất yếu trong cuộc sống này. Bất kỳ gia đình nào cũng vậy. Chúng ta luôn luôn trải qua những khó khăn rồi đến thời sẽ vinh quang thôi ha. Hôm nay thì qua những cái thử thách đó áp lực rất là nhiều, nhưng đến cuối cùng chúng ta có một cái kết quả nó tốt đẹp. Ở thử thách thứ 3 này đó, nếu như bắt con heo sớm hơn á thì mình sẽ khá hơn là được 4 bảng. Dạ. Nhưng mà vì mình dí con heo hoài không bắt được nó, thành ra giờ mình đã vượt qua thời gian 4 bảng rồi. Từ 4 phút trở lên là chúng ta chỉ có 2 bảng thôi. Dạ. Gia đình đã dừng lại thời gian là 4 phút 35 giây thưa quý vị. 4 phút 35 giây chúng ta có cơ hội chọn 2 cái bảng logo. Nhưng mà chưa chắc là số tiền nhiều hết nha. Bởi vì á, gia đình về nhì có 20 triệu, gia đình về ba có 15 triệu. Ở trong đây nếu mà mình không may mình rút được 2 bảng, bảng 5 triệu, bảng 10 triệu là có 15 triệu thôi. Thôi mời chúng ta về vị trí để chuẩn bị rút bảng logo. Ở đây có 8 bảng logo với giá trị giải thưởng khác nhau. 5, 10, 15, 20, 30, 35, 40, 45, 50 gì đó chưa biết. Bây giờ chị kêu chị chọn cho gia đình mình bảng đầu tiên đi chị. Số mấy? Dạ em xin chọn. Có số đó chị. Dạ bảng số 2. Số 2. Màu gì đây? Dạ màu cam. Màu cam. Số 2 mái ấm gia đình Việt. Nào xin mời. Ai... hồi hộp đó. Trời ơi cái bảng này hồi hộp đó nha. Màu cam. Đúng giáo Lê Lộc hả? Dạ. Hồi hộp quá chú ơi. 50 50 50 50. Chắc chắn 6 số 0 rồi ạ. 50. Thêm một số 0 nữa. Thêm một số 0 nữa. Số 5. Có nghĩa là 35 triệu. 5 triệu 15 25 35 35 45 55 55 55 đi. 85 55 75 75 85 85 95 hết 95 95 đó. 95. Số nào? 100 nè. Trời 95. Áo cam không ra rút không? Áo cam ra rút không? Dạ. Thôi chị lên rút đi. Cái của chị chọn nè. Chị rút thử xem có ai. Kiều lên. Chị chạy lên rút đi. Màu cam.
Số 15. Đó là số tiền của chị. Chúc mừng chị. 15 triệu đồng thưa quý vị, đó là số may mắn đầu tiên. Thật ra với gia đình chị 15 triệu trong giai đoạn này cũng là con số lớn. Bây giờ còn một bản logo nữa. Chọn đi nào con gái. Dạ con chọn số 5. Số 5. Thế Vinh có thích số 5 không? Dạ thích ạ. Lê Lộc có thích số 5 không? Dạ có ạ. Có đúng không? Chị Kiều có thích số 5 không? Hả? Dạ có. Đúng rồi. Số 5 bà con đồng ý không? Đồng ý. Mời số 5. Nào. Số này nó quyết định, bởi vì số này nó càng cao càng tốt quý vị. Nếu mà cái này 5 triệu á là gia đình của chị Kiều bằng gia đình về nhì. Nếu 10 triệu á là hơn gia đình về nhì. Hy vọng rằng nó hơn nhiều chút xíu. 35 triệu. 35 triệu. 35 triệu. 35. Số 0, số 0, số 0, số 0. Một số 0 nữa rồi. À đây, Linh với Lập ở đây. Lên con, lên. Lên đi con gái, đúng rồi. Ba con phù hộ con nào. Con kéo đi. Kéo. Kéo con. Hai tay luôn. Kéo. Kéo. 50 triệu. 50 triệu đồng nào. Wow. 50 triệu thưa quý vị. Quá là may mắn luôn. Thưa quý vị, như vậy là với bản logo ống nhựa hoa sen dẫn nguồn hạnh phúc, gia đình của chị Kiều đã có bản logo 50 triệu đồng. Wow. Hoa sen ngon, hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất 15 triệu đồng. Ống nhựa hoa sen dẫn nguồn hạnh phúc 50 triệu đồng. Như vậy là gia đình chị có 65 triệu đồng. Con thấy thế nào con gái? Dạ con vui lắm. Con vui lắm hả? Con chị Kiều? Dạ em cũng rất là vui. Rất là vui đúng không? Cảm giác thế nào Lê Lộc khi mà mình cùng đóng góp rút ra cái bản 50 triệu đó? Con có tin vào điều đó không? Dạ con không tin, con nghĩ là 20 triệu là cao lắm rồi. Vậy đó hả? Dạ nhưng mà không ngờ là 50 triệu. Minh thấy thế nào Dạ. Minh? Em tin là số 5. Tin là số 5. Số 5 không? là sẽ 50 triệu. Em Như vậy là cái trứng cuối cùng của em lấy ra đó, nó đem điều may mắn cho chị Kiều hồi nãy. Thật ra khi có 9 trứng rồi, còn cái trứng cuối cùng anh lo lắm. Nhưng mà em đem cái trứng cuối cùng ra, trời ơi anh mừng quá trời mừng luôn. Và chính cái trứng cuối cùng đó, nó cũng là một điều may mắn giúp cho gia đình của chị Kiều hôm nay có 65 triệu đồng. Chúc mừng. Mời tất cả ba gia đình chúng ta trở về để nhận giải thưởng của chương trình Mái ấm gia đình Việt. Một ngày trời mưa lâm râm, gió hiu hiu lạnh ha. Lúc đầu thì đầy những giọt nước mắt, sau đó thì đầy những niềm vui, và cuối cùng thì tràn ngập những nụ cười. Đó là những cái điều mà chúng tôi luôn luôn muốn đem đến quý vị. Rất là nhiều cảm xúc trong chương trình Mái ấm gia đình Việt. Hôm nay chúc mừng cả ba gia đình. Đầu tiên xin mời Trương Thế Vinh sẽ gửi món quà của Mái ấm gia đình Việt cho gia đình của anh Thời. Chúc mừng anh. Tiếp theo thì Lê Lộc sẽ gửi đến cho chị Huyền. Mời chị Huyền nhận món quà từ Lê Lộc, Mái ấm gia đình Việt là 20 triệu đồng. Chị Huyền cảm giác thế nào? Dạ em xin cảm ơn chương trình em, gia đình em ạ. Rồi, Thông có muốn nói gì với mẹ trong lúc này không? Dạ thương mẹ. Con thương mẹ ha. Rồi cố gắng mẹ con đùm bọc nhau, cố gắng mình tranh thủ về Ninh Bình một chuyến nha. Tiếp theo là giá trị giải thưởng 65 triệu đồng sẽ thuộc về gia đình của chị Kiều. Cảm xúc của chị trong lúc này như thế nào? Dạ nói chung là em cũng rất là vui. Cũng xin cảm ơn chương trình đã tạo cái sân chơi cho các cháu như vậy để
có một cái số vốn để cho cháu nó tiếp tục đi học. Khi mới đến đây chị có tin rằng chị sẽ là người chiến thắng với giải thưởng lớn như vậy không? Dạ không, lúc đi là em cũng chỉ nghĩ là ví dụ như gì nhiều, gì ba thôi, chứ cũng không nghĩ là mình sẽ gì nhất. Dạ. Chúc mừng chị. Trong khó khăn bao giờ cũng vậy, chúng ta có rất nhiều áp lực nhưng đừng bao giờ dừng lại. Hãy cố gắng vượt qua nó. Một lần nữa cho một tràng pháo tay để chúc mừng cả ba gia đình ngày hôm nay đến với mái ấm gia đình Việt. Trương Thị Vinh, em muốn nói gì với ba gia đình ngày hôm nay? Em thì cũng suy nghĩ là em muốn góp thêm 5 triệu cho gia đình bên đây để cho cái niềm vui được chan hòa. Tức là Trương Thị Vinh sẽ gửi tặng thêm 5 triệu cho gia đình anh Thời. Cảm ơn em rất là nhiều ha. Cảm xúc Lê Lộc thế nào? Thật sự là nếu như mà Lê Lộc nhìn lên thì có thể Lê Lộc chưa bằng ai, nhưng Lê Lộc nhìn xuống thì Lê Lộc đã may mắn hơn rất là nhiều người. Dẫu biết rằng cuộc sống này còn những người khó khăn và rất cần những vòng tay san sẻ của mọi người. Hy vọng rằng Tôn Hoa Sen sẽ cùng đồng hành với mái ấm gia đình Việt, và hơn nhiều nữa các nhà tài trợ sẽ cùng dang rộng vòng tay để có thể ôm ấp được nhiều những hoàn cảnh trong cuộc sống này nữa ạ. Một lần nữa cảm ơn Trương Thị Vinh, cảm ơn Lê Lộc rất nhiều vì sự có mặt của các bạn, là niềm động viên khích lệ tinh thần những gia đình khó khăn trong ngày hôm nay. Cảm ơn, chúc các bạn thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành đạt với những vai diễn với con đường đam mê của mình. Chúc cả ba gia đình ta gặp thật nhiều may mắn, bình an trong cuộc sống. Cảm ơn quý vị và các bạn quan tâm theo dõi chương trình Mái ấm gia đình Việt. Chương trình Mái ấm gia đình Việt do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Mall thực hiện với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Horizon Home. Chương trình được phát sóng vào lúc 20h30 thứ Tư hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Còn bây giờ thì chúng tôi xin nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại tuần sau. Xin chào. Mái ấm gia đình, ngày mai con sẽ lớn lên. Mái ấm gia đình, Việt Nguyên con không thể quên. Mái ấm gia đình yêu thiêng liêng, nhạc sinh thành mãi trong tim. Hãy tin con mà. Mái ấm gia đình, mái ấm gia đình. Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Ngày mai con sẽ lớn lên. Mái ấm gia đình, Việt Nguyên con